Mỗi ngày tôi chọn một niềm vui, chọn những bông hoa và những nụ cười. Hello everyone, welcome to my channel. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với kênh của Tiến Vlog. Lời đầu tiên, cho phép Tiến Vlog được gửi lời chào, lời chúc sức khỏe tới quý vị và các bạn. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy niềm vui và ngập tràn hạnh phúc. Đây là một khoảng sân sau của nhà mình mọi người ạ. Ở phía sau thì Tiến trồng một số loại hoa như hoa hồng này các bạn. Đây là những chậu hoa hồng Đà Lạt của mình mang từ trên Đà Lạt về đấy các bạn. Mấy hôm thì Tiến tưởng đâu là nó chết mất rồi, nhưng rất may là nó đã hồi phục lại và bây giờ nó lại tiếp tục nở hoa rất là nhiều. Nhìn rất là đẹp đúng không mọi người? Đây thêm một chậu nữa nè các bạn. Còn đây là những thùng rau khoai lang này các bạn. Mình trồng cũng khá lâu rồi, hái ăn cũng được rất là nhiều lần rồi mọi người ạ. Hôm nay thì nó tương đối là già rồi, cho nên là Tiến quyết định là ngày hôm nay Tiến sẽ nhổ những cái thùng rau khoai lang này cùng với những cái chậu hoa 10 giờ của mình để mình trồng lại nha các bạn. Những chậu rau khoai lang và hoa 10 giờ đã bị già hết rồi. Đấy các bạn nhìn thấy không ạ? Những chậu hoa 10 giờ của mình đã già. Cái chậu này thì Tiến mới trồng lại này mọi người, thành ra là nó vẫn còn non. Chậu này thì Tiến sẽ giữ lại. Đấy. Ở dưới gốc cây mai Tiến cũng trồng hoa 10 giờ luôn các bạn. Đấy. Giờ là buổi chiều thành ra hoa 10 giờ không có nở, nhưng mà vào buổi sáng thì nở rất là đẹp các bạn ạ. Đấy. Đây là toàn bộ khung cảnh ở sân sau của nhà mình nha các bạn. Một góc vườn nho nhỏ của Tiến. Bây giờ thì Tiến sẽ gom những chậu hoa 10 giờ lại và nhổ rau khoai lang để mình trồng lại nha các bạn. Đây là niềm vui của người độc thân đấy các bạn ạ. Rất là đơn giản. Đây là chậu hoa 10 giờ của mình đã bị già này các bạn. Đấy, các bạn nhìn thấy đúng không ạ? Rất là già rồi, cho nên mình phải trồng lại. Giờ già rồi thành ra là tìm những thú vui cho mình. Vì mình sống có một mình thành ra là tự mình tạo niềm vui cho mình thôi mọi người ạ. Nhiều người nói với Tiến rằng tại sao ở tuổi này mà Tiến không lập gia đình. Tuy nhiên mỗi người có một hoàn cảnh khác nhau các bạn ạ. Và nếu như những người đã từng tiếp xúc với Tiến thì họ sẽ biết được lý do vì sao đến thời điểm bây giờ Tiến vẫn chưa có gia đình. Ở độ tuổi của Tiến cũng giống như tất cả mọi người, không ai muốn mình phải sống một mình đúng không các bạn? Ai cũng mong muốn có một mái ấm riêng cho bản thân mình, để sau những giờ làm việc mình lại được trở về nhà sum vầy cùng với gia đình nhỏ của mình. Nhưng với Tiến, ước mơ đó có lẽ rất là xa vời. Tuy nhiên cái gì nó cũng có cái giá của nó các bạn ạ. Người có gia đình thì họ có những cái lo lắng riêng. Còn với người độc thân như Tiến chẳng hạn thì cũng có những nỗi buồn, nhưng cũng có những niềm vui mà những người có gia đình người ta chắc chắn sẽ không có được. Là con người, ai cũng mong muốn mình được yêu thương, được chia sẻ. Và Tiến cũng đã từng yêu, và thậm chí yêu rất là lâu. Nhưng mà cái duyên nó không tới thì mình đành chịu thôi mọi người ạ. Từ lúc mà Tiến biết mình mang căn bệnh ung thư vòm họng đến tận bây giờ
thì Tiến thôi không còn dám yêu bất kỳ ai nữa. Tại vì mình biết được rằng mình sẽ không mang lại hạnh phúc trọn vẹn cho người ta. Chính vì vậy Tiến khép lại lòng của mình để Tiến sống một cuộc sống bình lặng như bây giờ. Những người đã từng đến và đi ngang qua cuộc đời của Tiến đều trân trọng và giữ lại cho bản thân mình, và xem như đó là những kỷ niệm đẹp của một thời thanh xuân của mình. Tiến chẳng bao giờ trách bất kỳ một ai, cho dù họ có ở bên mình hay họ có rời xa mình đi chăng nữa. Tiến vẫn luôn mong những người đó sẽ có được một cuộc sống hạnh phúc. Nãy giờ nói xàm hơi nhiều đúng không mọi người? Cái tật từ ngày làm YouTube tới giờ cứ hay nói linh tinh, với lại nhiều lúc chắc không có ai để nói chuyện, thành ra là những lúc làm video như thế này lại thích nói đấy mọi người. Mong mọi người thông cảm dùm Tiến nha. Giờ thì Tiến bắt đầu trồng rau khoai lang mọi người ạ. Tiến đã nhổ xong rồi xới đất lên lại, rồi tưới nước, xong rồi bây giờ Tiến mới trồng lại nha các bạn. Nãy giờ thì lo mãi miết nói chuyện linh tinh mà quên mất rằng cái công việc chính của mình ngày hôm nay đó là giới thiệu đến các bạn cái niềm vui của mình hàng ngày những lúc rảnh rỗi ở nhà, đó là làm vườn đấy các bạn. Như vậy là Tiến đã trồng xong một thùng rau khoai lang rồi mọi người ạ. Đợt này thì Tiến chỉ trồng một thùng rau khoai lang thôi, thùng còn lại Tiến sẽ trồng rau mồng tơi nha các bạn. Bây giờ Tiến sẽ làm đất để trồng rau mồng tơi. Mình trồng thêm rau mồng tơi để ăn đấy các bạn, chứ ăn rau lang nhiều cũng chán. Nhiều người họ hay than thở rằng thời gian ở nhà nó dài lê thê. Nhưng với bản thân Tiến thì ở nhà hay đi làm cũng vậy. Thời gian dài hay ngắn là tùy thuộc vào mình. Nhiều lúc Tiến còn thấy một ngày 24 tiếng đồng hồ còn thấy không đủ với bản thân Tiến. Tại vì mình có rất là nhiều việc cần phải làm. Bây giờ thì Tiến sẽ gieo hạt mồng tơi các bạn ạ. Mình có mua một gói rau mồng tơi về để gieo. Đây là gói hạt mồng tơi mình đã mua về nha mọi người. Bây giờ Tiến sẽ bắt đầu gieo hạt mồng tơi. Như vậy là Tiến đã trồng xong được một chậu rau khoai lang và gieo xong hạt rau mồng tơi rồi này mọi người. Già rồi bây giờ chỉ cứ trồng rau, trồng xem cây cảnh, ngắm cây cảnh thôi. Bây giờ Tiến sẽ trồng hoa 10 giờ nha các bạn. Bây giờ Tiến sẽ ngắt hoa 10 giờ để trồng lại mọi người ạ. Những chậu hoa 10 giờ Tiến trồng cách đây cũng tầm 3-4 tháng rồi. Thành ra bây giờ nó bị già hết rồi nha mọi người. Cho nên là hôm nay Tiến sẽ nhổ đi và trồng lại để cho hoa nó được ra lại đấy. Chứ già rồi thành ra là nó ít ra hoa lắm và nhìn cái chậu nó không có được đẹp. Thì tiếp tục câu chuyện của người độc thân giống như Tiến.
Thì ngoài thời gian đi làm ở công ty, hiện tại bây giờ thì một tuần Tiến đi làm chỉ có 4 ngày thôi mọi người ạ. Còn 3 ngày thì Tiến được nghỉ ở nhà. Tuy nhiên, thời gian nghỉ ở nhà với Tiến cũng rất là ngắn. Mỗi ngày Tiến làm rất là nhiều việc, loay xoay cái là hết một ngày các bạn ạ. Mà toàn là những công việc không tên thôi. Nhưng mà nó làm cho mình bớt phải suy nghĩ và có một lối sống tích cực hơn. Mình thường tạo cho mình một cuộc sống bận rộn, không bao giờ để cho mình có thời gian nhàn rỗi. Nếu như những lúc rảnh rỗi thì Tiến cũng lại tìm những thú vui riêng cho bản thân mình. Ví dụ như Tiến có thể xem tivi, Tiến có thể đọc báo, Tiến lướt Face, Tiến xem phim và cập nhật tin tức hàng ngày. Nói chung, Tiến luôn tìm mọi cách để cho mình có được niềm vui. Bởi vì nếu như mình cứ sống trong u sầu lặng lẽ, lúc nào cũng ù rũ buồn chán, thì cái tâm trạng của mình sẽ xuống rất là nhanh. Bản thân mình là một người đã có sức khỏe không tốt, nếu như tâm trạng của mình cũng không tốt theo thì hậu quả để lại sẽ rất là nặng nề. Mà các bạn biết rồi, những người mắc bệnh ung thư, người ta thường hay có tâm trạng chán nản. Nhưng với Tiến, lúc nào Tiến cũng cực kỳ yêu đời mọi người ạ. Nhiều người cứ bảo Tiến rằng tại sao Tiến không trở về quê sinh sống. Nhưng mà Tiến thì lại nghĩ khác các bạn ạ. Thứ nhất, đó chính là công sức mình bỏ ra để ăn học suốt 5 năm ở đại học. Bây giờ nếu như bỏ việc về quê sống thì 5 năm ngồi trên giảng đường đại học của mình coi như là bỏ đi. Vừa tốn thời gian, vừa tốn cả tiền bạc của mình. Vậy thì tại sao mình lại không tiếp tục ở lại để tìm công việc cho mình? Thứ hai, đó là nếu như Tiến trở về quê sống thì Tiến chẳng biết làm gì mọi người ạ. Tại vì sức khỏe của Tiến không cho phép. Bây giờ bảo Tiến đi làm ruộng thì Tiến chịu thua mọi người ạ. Tiến chỉ đi vài vòng thôi là Tiến đã thấy mệt rồi, thì làm sao mà có thể đi làm ruộng được, đúng không mọi người? Và thêm một vấn đề nữa, nếu như Tiến trở về quê sinh sống thì mỗi lần đi khám bệnh cũng rất là vất vả. Tại vì gia đình Tiến ở quê, nếu như muốn đi khám ở bệnh viện thì cũng phải mất mấy tiếng đồng hồ thì mới tới nơi. Còn ở đây thì mỗi lần đi khám rất là nhanh, tại vì từ nhà Tiến lên bệnh viện chỉ mất tầm khoảng 15 phút thôi. Thành ra là Tiến vẫn quyết định là ở lại thành phố để sống. Còn không biết thời gian mình có thể sống được ở thành phố này bao nhiêu lâu nữa thì Tiến cũng không thể biết trước được. Tại vì nó còn phụ thuộc rất nhiều vào công việc của Tiến. Nếu như công việc ổn định thì Tiến có thể bám trụ lại được ở thành phố lâu dài. Nhưng nếu như Tiến thất nghiệp thì chắc có lẽ Tiến bắt buộc phải về quê sinh sống. Tại vì ở thành phố mọi cái chi phí rất là đắt đỏ. Và nếu như không có công ăn việc làm thì mình sẽ không có tiền để mình trang trải cuộc sống của mình. Nhưng đó là ở tương lai các bạn ạ. Đến đâu thì hay đó. Còn bây giờ mình cứ sống vui vẻ mỗi ngày, làm việc mỗi ngày và tự tìm cho mình những niềm vui trong cuộc sống, với một hy vọng rằng tương lai của mình sẽ ngày càng tốt đẹp hơn và sức khỏe của mình mỗi ngày sẽ một tốt lên. Nãy giờ thì mình cũng trồng được mấy chậu hoa 10 giờ rồi các bạn ạ. Nhưng mà số lượng không đủ, Tiến lại phải ngắt thêm cái chậu hoa 10 giờ đang còn non để mình trồng tiếp nha các bạn.
Và đây là chậu hoa 10 giờ cuối cùng mà Tiến trồng trong ngày hôm nay. Như vậy là công việc của Tiến đã sắp hoàn thành rồi mọi người ạ. Cũng tốn một thời gian khá dài của mình đấy mọi người. Tiến đã trồng xong những chậu hoa 10 giờ của mình rồi. Bây giờ Tiến tưới thêm một chút nữa là công việc của Tiến đã hoàn thành nha mọi người. Và đây là thành quả cả buổi chiều vất vả của mình mọi người ạ. Mình đã trồng được những chậu hoa 10 giờ nè, thùng rau khoai lang nè. Đấy. Những chậu hoa 10 giờ nhỏ bé xinh xinh của mình đấy các bạn ạ. Còn thùng này Tiến trồng rau mồng tơi nha mọi người. Đây là kết quả sau 5 ngày mình trồng lại rau khoai lang và hoa 10 giờ nha các bạn. Đấy. Hôm nay Tiến quay lại đoạn video này để cho các bạn xem kết quả của mình. Thùng rau khoai lang đã bắt đầu xanh tươi trở lại rồi mọi người ạ. Vẫn chưa được non lắm. Đây, những cây mồng tơi đã bắt đầu lên rồi nha các bạn. Nó vẫn còn lên lưa thưa, chưa được nhiều lắm. Không biết là không lên hay là như thế nào mà Tiến mới thấy được mấy cây à. Những chậu hoa 10 giờ của mình đã nở bông rồi nha các bạn. Đây, hai cái chậu hồng của mình hôm nay nở rất là nhiều bông. Và những bông cũ của những ngày trước vẫn còn đấy các bạn. Chậu bên này hôm nay nở được rất nhiều bông, rất là đẹp luôn mọi người ạ. Và video ngày hôm nay Tiến Vlog xin phép được kết thúc tại đây nha mọi người. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.